369 câu khẳng định tích cực về lòng biết ơn. Tôi biết ơn ngày hôm nay, tôi biết ơn cuộc sống này, tôi biết ơn đôi bàn tay của mình, tôi biết ơn gia đình và bạn bè, tôi biết ơn những ngày hè và nắng ấm, tôi biết ơn tấm lòng bao dung của ba mẹ, tôi biết ơn sự mạnh mẽ của bản thân, tôi biết ơn cuộc sống tươi đẹp này, tôi biết ơn chính mình, tôi biết ơn tôi của ngày hôm nay, tôi biết ơn tôi của quá khứ và tương lai, tôi biết ơn vì mình đã được sinh ra và có mặt trong cuộc sống này, tôi biết ơn vì tôi là duy nhất, độc đáo và khác biệt, tôi biết ơn những khả năng đặc biệt của mình, tôi biết ơn thân hình cân đối tôi đang có, tôi biết ơn cơ thể khỏe mạnh đầy sức sống của mình, tôi biết ơn hương thơm đặc trưng trên cơ thể, tôi biết ơn những thế mạnh, tài năng và ưu điểm của mình, tôi biết ơn sự tự tin tôi đang có, tôi biết ơn khả năng suy nghĩ của mình, tôi biết ơn vì tôi có thể tưởng tượng ra mọi thứ mà tôi muốn, tôi biết ơn từng bộ phận trên cơ thể mình, tôi biết ơn đôi mắt sáng giúp tôi ngắm nhìn vẻ đẹp của vạn vật xung quanh, tôi biết ơn đôi tai nhạy bén giúp tôi lắng nghe những lời hay, ý đẹp, những âm thanh diệu kỳ của cuộc sống, tôi biết ơn đôi bàn tay đã giúp tôi trao đi những điều tốt đẹp, tôi biết ơn đôi chân đã đưa tôi đến mọi nơi mà tôi muốn, tôi biết ơn đôi vai mạnh mẽ đã giúp tôi gánh vác cả gia đình, mục tiêu và hoài bão, tôi biết ơn những ngón tay linh hoạt đã giúp tôi cầm nắm đồ vật một cách chắc chắn, tôi biết ơn chiếc mũi đã giúp tôi ngửi được hương thơm của thức ăn và hoa cỏ, tôi biết ơn hàm răng trắng đẹp và chắc khỏe giúp tôi có một nụ cười tươi và ăn những món ăn ngon. Tôi biết ơn dạ dày đã làm việc chăm chỉ giúp tôi tiêu hóa mỗi ngày. Tôi biết ơn trái tim đang đập mạnh mẽ trong tôi, nhờ nó mà tôi cảm nhận được những yêu thương trong cuộc sống. Tôi biết ơn từng hơi thở của mình. Tôi biết ơn từng hơi thở tôi hít vào. Tôi biết ơn từng hơi thở tôi thở ra. Tôi biết ơn người thân, gia đình và bạn bè. Tôi biết ơn mẹ. Tôi biết ơn mẹ đã sinh ra tôi và giúp tôi có mặt trên cuộc đời này. Tôi biết ơn mẹ đã luôn quan tâm, chăm sóc mỗi khi tôi đau ốm. Tôi biết ơn mẹ, người đã cho tôi cảm nhận được hương vị gia đình qua từng bữa cơm. Tôi biết ơn mẹ, người đã yêu thương tôi vô điều kiện. Tôi biết ơn ba. Tôi biết ơn bố đã dạy tôi nên người. Tôi biết ơn bố, người đã dạy tôi những điều hay lẽ phải. Tôi biết ơn những lời răn dạy của bố giúp tôi trưởng thành hơn mỗi ngày. Tôi biết ơn bố, người vẫn luôn âm thầm quan tâm và lo lắng cho tôi. Tuy ông không nói ra, nhưng tôi vẫn cảm nhận được điều đó. Tôi biết ơn anh chị em trong nhà. Tôi biết ơn ông bà của tôi. Tôi biết ơn những thiên thần bé nhỏ của mình. Tôi biết ơn người tôi yêu, người đã yêu thương tôi rất nhiều. Tôi biết ơn tất cả những người đã từng gặp trong cuộc sống. Tôi biết ơn bạn bè của tôi. Tôi biết ơn đứa bạn thân đã luôn bên cạnh chia sẻ vui buồn cùng tôi. Tôi biết ơn thầy cô đã cho tôi kiến thức. Tôi biết ơn tất cả những ai đã dạy tôi điều hay lẽ phải. Tôi biết ơn những người xa lạ nhưng hiếu khách. Tôi biết ơn sự thân thiện của những con người lần đầu gặp gỡ. Tôi biết ơn sự chân thành của những người xung quanh. Tôi biết ơn những ai đã không tốt với tôi, vì nhờ họ tôi trở nên bao dung và rộng lượng. Tôi biết ơn những ai đã làm tổn thương tôi, vì nhờ họ tôi học được cách yêu thương chính mình. Tôi biết ơn những ai đã rời bỏ tôi, vì nhờ họ tôi học được cách trân trọng những người xung quanh. Tôi biết ơn những ai đã ghét bỏ tôi, vì nhờ họ tôi nhận ra rằng những ai thật sự tốt với tôi. Tôi biết ơn những ai đã từng xem thường tôi, vì nhờ họ tôi đã nỗ lực phấn đấu và cải thiện từng ngày. Tôi biết ơn những ai đã hờn hờn với tôi, vì nhờ họ tôi học được cách trở nên sâu sắc và đồng cảm. Tôi biết ơn những ai đã từng lừa dối tôi, vì nhờ họ tôi học được bài học về sự cẩn trọng. Tôi biết ơn những ai đã từng khoe khoang với tôi, vì nhờ họ tôi học được sự khiêm nhường. Tôi biết ơn những ai đã từng chê trách tôi, vì nhờ họ tôi nhận ra những khuyết điểm của mình. Tôi biết ơn những điều giá trị trong cuộc sống. Tôi biết ơn sự đáng quý của tình bạn. Tôi biết đây là thứ cần giữ gìn và trân trọng.
Tôi biết ơn mình vẫn có quyền tự do lựa chọn vì không phải ai cũng may mắn có được điều này. Tôi biết ơn vì có cuộc sống có quyền được mơ ước. Tôi biết ơn những giấc mơ về mục tiêu của mình. Tuy công việc có bận rộn nhưng tôi vẫn biết ơn vì mình vẫn có những ngày cuối tuần để thư giãn. Tôi biết ơn những kỳ nghỉ cùng gia đình và bạn bè. Tôi biết ơn những chuyến du lịch giúp tôi mang kiến thức và nâng cao giá trị cuộc sống. Tôi biết ơn những sai lầm trong quá khứ. Nếu không có chúng, có lẽ tôi đã không thể trưởng thành. Tôi biết ơn thời gian đã dạy tôi biết cách trân trọng từng giây phút của hiện tại. Tôi biết ơn những thử thách của cuộc sống. Mỗi lần vượt qua một thử thách, tôi lại thấy mình mạnh mẽ hơn rất nhiều. Tôi được sinh ra để hoàn thành những bài học còn dang dở. Tôi biết ơn những bài học của cuộc sống. Tôi biết ơn những điều tồi tệ đã diễn ra để hôm nay tôi biết cách trân trọng những điều tốt đẹp dù là nhỏ nhất. Tôi biết ơn sự kỳ diệu của tự nhiên. Tôi biết ơn vẻ đẹp của muôn loài. Tôi biết ơn động vật và cây cỏ. Tôi biết ơn màu xanh của cành lá. Tôi biết ơn cây cối đã tạo ra oxy giúp tôi hít thở mỗi ngày. Tôi biết ơn những bé thú cưng của mình, nhờ chúng mà tôi học được bài học về sự yêu thương và lòng trung thành. Tôi biết ơn rau quả tươi sạch tôi vẫn ăn hàng ngày. Tôi biết ơn và trân trọng từng giọt nước mà tôi được uống. Tôi biết mình đã may mắn hơn rất nhiều người. Tôi biết ơn không khí trong lành tôi vẫn đang hít thở mỗi ngày. Tôi biết ơn vẻ đẹp của giọt sương mai vương trên cành lá. Tôi biết ơn hương thơm tự nhiên của hoa cỏ. Tôi biết ơn những ánh nắng bên khung cửa sổ giúp tôi có thêm sức sống và năng lượng cho ngày mới. Tôi biết ơn nắng và gió. Tôi biết ơn sự ấm áp của mặt trời. Tôi biết ơn những làn gió mát trong ngày oi bức. Tôi biết ơn hai mùa mưa nắng. Tôi biết ơn những cơn mưa đầu mùa chất chứa biết bao kỷ niệm. Tôi biết ơn mỗi khi được nhìn thấy cầu vồng sau mưa. Tôi biết rằng những điều khó khăn đã qua và những điều tích cực đang đến. Tôi biết ơn sự chuyển giao của thời tiết. Tôi biết ơn bốn mùa xuất hạ thu đông. Tôi biết ơn ngày và đêm. Tôi biết ơn bình minh của ngày mới. Tôi biết ơn vẻ đẹp của hoàng hôn. Tôi biết ơn ánh nắng và mặt trời. Tôi biết ơn sự hùng vĩ của núi đồi. Tôi biết ơn sự rộng lớn của đại dương. Tôi biết ơn trời xanh và mây trắng. Tôi biết ơn những điều bé nhỏ trong cuộc sống. Tôi biết ơn căn phòng ấm áp của mình. Tôi biết ơn chiếc giường êm ái tôi đang nằm. Tôi biết ơn mùi hương quen thuộc của tấm ga trải giường. Tôi biết ơn chiếc áo tôi đang mặc. Tôi biết ơn đôi giày tôi đang mang. Tôi biết ơn cái điện thoại tôi đang dùng. Tôi biết ơn chiếc xe máy đã đồng hành cùng tôi trên mọi nẻo đường. Tôi biết ơn chiếc nón bảo hiểm vẫn luôn bảo vệ tôi an toàn trên mỗi chuyến đi. Tôi biết ơn chiếc máy tính vẫn đang hoạt động tốt và giúp tôi giải quyết những công việc hàng ngày. Tôi biết ơn ly cà phê vào mỗi sáng giúp tôi tỉnh táo. Tôi biết ơn những bài hát mà mình yêu thích. Tôi biết ơn một đêm ngủ ngon giấc. Tôi biết ơn những giây phút thư giãn mỗi sáng chủ nhật. Tôi biết ơn những lúc nhàn rỗi được nằm dài trên ghế và đọc một cuốn sách hay. Tôi biết ơn vì được tắm nước nóng với những ngày đông lạnh. Tôi biết ơn những lúc được cười nghiêng ngả khi xem một bộ phim hài. Tôi biết ơn những phút giây tĩnh lặng của cuộc sống. Tôi biết ơn vì được sống trong yên bình và hạnh phúc. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Tôi biết ơn số tiền đang có trong ví của mình. Tôi biết ơn số tiền mà tôi tiết kiệm được. Tôi biết ơn số tiền trong tài khoản đang tăng lên hàng ngày. Tôi biết ơn cảm giác háo hức vào những ngày được lĩnh lương. Tôi biết ơn số tiền hoa hồng mà tôi nhận được. Tôi biết ơn khoản tiền xứng đáng với công sức mình bỏ ra. Tôi biết ơn những dòng tiền đã chảy vào tài khoản của tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn nhiều nguồn thu nhập tôi đang có. Tôi biết ơn những khoản đầu tư đang sinh lời mỗi ngày. Tôi biết ơn những nguồn thu nhập thụ động mà tôi tạo ra. Tôi biết ơn mục tiêu tự do tài chính của mình. Tôi biết ơn vì tiền bạc tới với tôi một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi biết ơn tiền bạc đã đến vào những lúc đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn khả năng quản lý tài chính của mình. Tôi biết ơn sự an toàn về tài chính mà tôi đang có. Tôi biết ơn tình hình tài chính khả quan của mình. Tôi biết ơn về năng lực tài chính của tôi đang phát triển từng ngày. Tôi biết ơn về tiềm năng tài chính vô hạn mà tôi đang hướng đến.
Tôi biết ơn sự giàu có của vũ trụ. Biết ơn vì tôi là một thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi biết ơn những khoản tiền bất ngờ đã và đang đến với tôi. Tôi biết ơn vì tôi đang được sống trong giàu có và đủ đầy. Tôi biết ơn vì những của cải vật chất đang không ngừng chảy vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn cuộc sống giàu có của mình. Tôi biết ơn những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Tôi biết ơn những cơ hội đã đến với tôi. Tôi biết ơn những món quà tôi được tặng. Tôi biết ơn vì may mắn luôn mỉm cười với tôi. Tôi biết ơn những điều bất ngờ và thú vị. Tôi biết ơn những lời khen mọi người đã dành cho tôi. Tôi biết ơn những suy nghĩ tích cực của mình. Tôi biết ơn những lời nói tốt đẹp mà mình nói ra. Tôi biết ơn những điều hay lẽ phải mà mình được dạy. Tôi biết ơn sự nhiệm màu của cuộc sống. Tôi biết ơn sự diệu kỳ của tự nhiên. Tôi biết ơn sự bao la của vũ trụ. Tôi biết ơn phép màu của tạo hóa. Tôi biết ơn tình yêu. Tôi biết ơn tình yêu luôn đong đầy cuộc sống. Tôi biết ơn tình yêu một cách vô điều kiện. Tôi biết ơn vì cuộc sống của tôi luôn tràn ngập những rung động của tình yêu. Tôi biết ơn bố mẹ đã yêu thương tôi. Tôi biết ơn bạn bè đã quý mến tôi. Tôi biết ơn tình yêu của những người xung quanh đang dành cho tôi. Tôi biết ơn người tôi yêu đã yêu tôi rất nhiều. Tôi biết ơn từng khoảnh khắc được bên cạnh những người mà mình yêu thương. Tôi biết ơn phép màu của tình yêu. Tôi biết ơn vì tôi được tin là chính mình mỗi khi bên cạnh người tôi yêu. Tôi biết ơn những khoảnh khắc nói cười với những người tôi yêu thương. Tôi biết ơn tình yêu trong tôi đang lớn lên từng ngày. Tôi biết ơn tình yêu của mọi người dành cho tôi đang nhiều hơn mỗi ngày. Tôi biết ơn trái tim cởi mở của mình luôn biết cách cho đi và nhận lại tình yêu. Tôi biết ơn những điều ngọt ngào trong tình yêu. Tôi biết ơn sự lãng mạn của tình yêu. Tôi biết ơn tình yêu chân thành của người yêu. Tôi biết ơn sự chung thủy trong tình yêu của người ấy. Tôi biết ơn vũ trụ đã dẫn lối cho tôi đến với một tình yêu đẹp. Tôi biết ơn vũ trụ đã giúp tôi tìm thấy nửa kia phù hợp. Tôi biết ơn tình yêu và tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi biết ơn tình yêu và tôi xứng đáng có một tình yêu đẹp. Tôi biết ơn những cảm xúc của bản thân. Tôi biết ơn vì tôi đang được sống trong hạnh phúc. Tôi biết ơn cảm giác thanh thản trong tôi. Tôi biết ơn những suy nghĩ lạc quan của mình. Tôi biết ơn cảm giác bình yên của cuộc sống. Tôi biết ơn sự kính trọng mà tôi nhận được. Tôi biết ơn sự đồng cảm của mọi người. Tôi biết ơn vì mình học được cách tha thứ và cho đi. Tôi biết ơn bạn bè và đồng nghiệp vẫn luôn tin tưởng tôi. Tôi biết ơn gia đình vẫn luôn đứng về phía tôi. Tôi biết ơn vì ngày hôm nay tôi vẫn được cười nói vui vẻ. Tôi biết ơn sự sáng suốt của tâm trí. Tôi biết ơn một cảm giác an lành đang hiện hữu. Tôi biết ơn những cảm xúc tích cực tôi đang có. Tôi biết ơn niềm vui khi cho đi và nhận lại yêu thương. Tôi biết ơn lòng tốt và sự tử tế. Tôi biết ơn sự tích cực và lạc quan. Tôi biết ơn niềm vui và hạnh phúc. Tôi biết ơn sự đồng cảm và thấu hiểu. Tôi biết ơn cảm giác bình an và thanh thản. Tôi biết ơn sự bao dung và tha thứ. Tôi biết ơn sự đồng cảm và sẻ chia. Tôi biết ơn tình yêu và sự chung thủy. Tôi biết ơn sự rộng lượng và vị tha. Tôi biết ơn tất cả những cảm xúc mà mình đã trải qua. Tôi biết ơn những bài học của cuộc sống. Tôi biết ơn nghệ thuật của sự buông bỏ. Tôi biết ơn sức mạnh của sự tha thứ. Tôi biết ơn phép màu của lòng biết ơn. Tôi biết ơn niềm vui của sự cho đi vô điều kiện. Tôi biết ơn những lời nói thật lòng và chân chất. Tôi biết ơn vì tôi đang được sống với con người chân thật nhất của mình. Tôi biết ơn vì tôi tìm được những niềm vui mỗi khi giúp đỡ người khác. Tôi biết ơn vì tôi đã dám dũng cảm nói ra lời xin lỗi. Tôi biết ơn vì tôi có thể nhận ra những sai lầm của mình và sửa chữa chúng. Tôi biết ơn bài học về sự tử tế và chân thành. Tôi biết ơn bài học về sự kiên nhẫn và nhẫn lại. Tôi biết ơn bài học về lòng khoan dung và độ lượng. Tôi biết ơn bài học về sự từ bi và lòng trắc ẩn.
Tôi biết ơn bài học về lòng tốt và yêu thương. Tôi biết ơn bài học về sự lạc quan và cởi mở. Tôi biết ơn bài học về tình yêu và lòng chung thủy. Tôi biết ơn bài học về cái tôi và sự khiêm nhường. Tôi biết ơn bài học về sự tha thứ và cho đi. Tôi biết ơn bài học về sự quan tâm và đồng cảm. Tôi biết ơn bài học về sự lắng nghe và thấu hiểu. Tôi biết ơn bài học về chi tiêu và tiết kiệm. Tôi biết ơn bài học về sự tỉ mỉ và cẩn trọng. Tôi biết ơn bài học về mục tiêu và kế hoạch. Tôi biết ơn bài học về sự nhất quán và tập trung. Tôi biết ơn bài học về sự thật thà và trung thực. Tôi biết ơn bài học về chữ tín và trách nhiệm. Tôi biết ơn bài học về lời xin lỗi và cảm ơn. Tôi biết ơn sự thành công. Tôi biết ơn mọi sự thành công trong cuộc sống của mình. Tôi biết ơn những cơ hội đang đến với tôi. Tôi biết ơn tất cả những bài học về sự thành công. Tôi biết ơn tấm gương của những người thành công mà tôi đang noi theo. Tôi biết ơn vũ trụ đang dẫn lối giúp tôi đến với thành công. Tôi biết ơn sự thành công của mình ở hiện tại. Tôi biết ơn về những thành công trong quá khứ và tương lai. Tôi biết ơn luật hấp dẫn đang thu hút những cơ hội thành công đến với tôi. Tôi biết ơn vì mỗi ngày trôi qua tôi lại rõ ràng hơn về con đường thành công của mình. Tôi biết ơn vì tôi có đủ lòng tin để chạm đến thành công. Tôi biết ơn vì tôi đang bước đi trên con đường dẫn đến thành công. Tôi biết ơn vì thành công đang đến với tôi một cách dễ dàng. Tôi biết ơn tất cả những động lực đang thôi thúc tôi đến với thành công. Tôi biết ơn vì tôi là một thỏi nam châm thu hút thành công. Tôi biết ơn vì tôi đang phát ra những rung động của những người thành công. Tôi biết ơn vì xung quanh tôi luôn có hình bóng của những người thành công. Tôi biết ơn vì tôi xứng đáng với thành công. Tôi biết ơn vì tôi tin mình có thể đạt được những thành công ngoài mong đợi. Tôi biết ơn vì hôm nay tôi đang đến rất gần với thành công. Tôi biết ơn sức khỏe. Tôi biết ơn sức khỏe hoàn hảo của mình. Tôi biết ơn vì tôi đang có một sức khỏe tốt. Tôi biết ơn cơ thể tràn đầy nhựa sống của mình. Tôi biết ơn cơ thể tự chữa lành của cơ thể. Tôi biết ơn từng hơi thở đầy sức sống của mình. Tôi biết ơn vì sức khỏe của tôi đang tốt lên từng ngày. Tôi biết ơn sự thoải mái tôi đang có. Tôi biết ơn sự dễ chịu tôi đang cảm nhận được. Tôi biết ơn về sự phục hồi tự nhiên của cơ thể. Tôi biết ơn những suy nghĩ tích cực giúp tôi thanh lọc tinh thần mỗi ngày. Tôi biết ơn những bài tập thể dục đang giúp cơ thể tôi khỏe lên từng ngày. Tôi biết ơn những loại thực phẩm tốt cho sức khỏe. Tôi biết ơn những rau quả tươi ngon giúp tôi tươi trẻ mỗi ngày. Tôi biết ơn sự kỳ diệu của nước giúp tôi thanh lọc cơ thể. Tôi biết ơn phép màu của năng lượng tích cực. Tôi biết ơn sự rung động tích cực của từng tế bào trên cơ thể. Tôi biết ơn năng lượng tích cực của những người xung quanh. Tôi biết ơn năng lượng tích cực trong từng suy nghĩ của mình. Tôi biết ơn nguồn năng lượng tích cực trong từng lời nói đẹp. Tôi biết ơn nguồn năng lượng tích cực trong từng cử chỉ đẹp. Tôi biết ơn vũ trụ luôn tạo ra những nguồn năng lượng tích cực. Tôi biết ơn luật hấp dẫn luôn mang đến cho tôi những điều tốt đẹp. Tôi biết ơn vì tôi là thỏi nam châm thu hút những điều tích cực. Tôi biết ơn mỗi sáng thức dậy tôi lại thấy bản thân mình tích cực hơn. Tôi biết ơn những điều mới mẻ trong cuộc sống. Tôi biết ơn những người bạn mà tôi quen biết gần đây. Tôi biết ơn những bài học mới. Tôi biết ơn những trải nghiệm mới đầy thú vị. Tôi biết ơn những kỹ năng mà mình mới học được. Tôi biết ơn những đồ vật mà tôi mới mua gần đây. Tôi biết ơn chiếc áo mới của mình. Tôi biết ơn những vùng đất mà tôi lần đầu đặt chân đến. Tôi biết ơn những trò chơi mới lạ lần đầu được trải nghiệm. Tôi biết ơn những tư duy mới mẻ đầy sáng tạo của mình. Tôi biết ơn những mục tiêu mới. Tôi biết ơn những cơ hội mới đang đến với tôi. Tôi biết ơn những nguồn thu nhập mới đang tạo ra cho tôi. Tôi biết ơn những khách hàng mới đang đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn những bản hợp đồng mới mà tôi chuẩn bị ký kết. Tôi biết ơn những nguồn năng lượng mới đang rung động trong tôi. Tôi biết ơn tất cả những điều mới mẻ đang đến với tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn công việc kinh doanh của mình. Tôi biết ơn sản phẩm mà tôi đang kinh doanh.
Tôi biết ơn dịch vụ mà tôi đang cung cấp cho khách hàng. Tôi biết ơn những người nhân viên đã làm việc chăm chỉ mỗi ngày. Tôi biết ơn đối tác đã cung cấp cho tôi những sản phẩm dịch vụ chất lượng. Tôi biết ơn những người khách hàng dễ tính. Tôi biết ơn những người khách hàng thân thiết. Tôi biết ơn những người khách hàng đã mua đi mua lại sản phẩm của tôi. Tôi biết ơn những người khách hàng đã dùng đi dùng lại dịch vụ mà tôi cung cấp. Tôi biết ơn nhu cầu của thị trường đang tăng lên mỗi ngày. Tôi biết ơn công việc kinh doanh của mình đang khởi sắc từng ngày. Tôi biết ơn công việc kinh doanh đang không ngừng phát triển. Tôi biết ơn công việc kinh doanh đang liên tục mở rộng. Tôi biết ơn công việc kinh doanh đã giúp tạo ra thêm nhiều nguồn thu nhập. Tôi biết ơn công việc kinh doanh đã giúp tôi tạo ra công ăn việc làm cho nhiều người. Tôi biết ơn công việc kinh doanh đã giúp tôi giải quyết những vấn đề của khách hàng. Tôi biết ơn công việc kinh doanh đã giúp tôi mang lại giá trị cho mọi người. Tôi biết ơn công việc mơ ước của mình. Tôi biết ơn vì tôi đang được làm đúng công việc mà tôi yêu thích. Tôi biết ơn vì tôi đang được làm đúng với sở trường của mình. Tôi biết ơn vì tôi có thể phát huy toàn bộ thế mạnh trong công việc mình đang làm. Tôi biết ơn vì công việc của tôi có thể giúp đỡ cho nhiều người. Tôi biết ơn vì công việc của tôi có thể mang lại giá trị cho khách hàng. Tôi biết ơn số tiền tôi kiếm được từ công việc mơ ước của mình. Tôi biết ơn vì công việc của tôi mang lại nhiều nguồn thu nhập. Tôi biết ơn vì tôi có thể chăm lo cho gia đình nhờ công việc mà tôi đang làm. Tôi biết ơn vì tôi đang làm một công việc đáng mơ ước. Tôi biết ơn vì tôi đang làm một công việc đáng tự hào. Tôi biết ơn những khoản đầu tư. Tôi biết ơn những khoản đầu tư đang sinh lời của mình. Tôi biết ơn những kiến thức đầu tư tôi đang có. Tôi biết ơn những kinh nghiệm đầu tư từ những người thành công. Tôi biết ơn những bài học đầu tư mà tôi được học. Tôi biết ơn những tư duy đầu tư đúng đắn. Tôi biết ơn những kỹ năng đầu tư mà tôi đang vận dụng. Tôi biết ơn những khoản đầu tư an toàn mà tôi có. Tôi biết ơn những khoản đầu tư đang tạo ra lợi nhuận từng ngày. Tôi biết ơn nguồn thu nhập thụ động từ những khoản đầu tư của mình. Tôi biết ơn ngoại hình đẹp của mình. Tôi biết ơn mái tóc đẹp của mình. Tôi biết ơn đôi mắt của mình. Tôi biết ơn vì tôi có một chiếc mũi đẹp. Tôi biết ơn vì tôi có một đôi môi đẹp. Tôi biết ơn gương mặt của tôi. Tôi biết ơn vì tôi có một làn da đẹp. Tôi biết ơn vì tôi có một cơ thể đẹp. Tôi biết ơn vì chiều cao lý tưởng của mình. Tôi biết ơn vì tôi có một vẻ ngoài thu hút. Tôi biết ơn bản thân mình. Tôi biết ơn người thân, gia đình và bạn bè. Tôi biết ơn tất cả những mối quan hệ tôi đang có. Tôi biết ơn tiền bạc và sự giàu có. Tôi biết ơn công việc mơ ước của mình. Tôi biết ơn thành công và cơ hội. Tôi biết ơn những điều mới mẻ trong cuộc sống. Tôi biết ơn những điều tích cực đang đến với tôi. Tôi biết ơn kỳ diệu của tự nhiên. Tôi biết ơn phép màu của tạo hóa. Tôi biết ơn những điều nhỏ bé quanh tôi. Tôi biết ơn sự đủ đầy của vũ trụ. Tôi biết ơn tình yêu. Tôi biết ơn sức khỏe. Tôi biết ơn niềm vui. Tôi biết ơn hạnh phúc. Tôi biết ơn hiện tại. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Tôi cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn.